Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm cái clip để trao đổi các bạn về cách training LoRa ở trên cái nền tảng SIAD một cách dễ dàng và có xác suất thành công cao nhất trong cái lĩnh vực thiết kế kiến trúc và nội thất. Thì như các bạn đã biết, mình thời gian qua mình đã up khá nhiều cái LoRa lên trên SIAD và được khá nhiều bạn đón nhận về cái chất lượng cũng như là cái hình ảnh tạo ra từ cái LoRa đó. Thì hôm nay mình làm cái clip để hướng dẫn các bạn cách train LoRa trên cái nền tảng này. Thì đối với lại cái nền tảng SIAD, mình đã làm nhiều clip giới thiệu với các bạn về cách sử dụng rồi. Thì hôm nay chúng ta trao đổi về cái cách là train LoRa nội thất ở trên SIAD. Thì trong clip này nó có những cái nội dung như sau. Thứ nhất là LoRa là gì. Thứ hai là tại sao chúng ta lại phải chọn là train ở trên SIAD. Thứ ba là công tác chuẩn bị có những cái gì. Thứ tư là các bước để có thể train và những cái thông số cần thiết. Thứ năm đó là cái cách chúng ta public và download LoRa sau khi train về như thế nào. Và thứ sáu là cách chúng ta mà theo dõi và chỉnh sửa cái LoRa đó về sau. Thì đó là những cái nội dung mà mình sẽ trao đổi ở trong cái clip này với các bạn nha. Nếu như các bạn chưa có tài khoản SIAD thì các bạn có thể đăng nhập SIAD theo cái mã giới thiệu của mình bằng cái mã QR hoặc là bằng cái invite code ở đây để các bạn có nhiều cái ưu đãi hơn cho những cái tài khoản free của bạn ở trên SIAD. Bây giờ đi vào trong cái nội dung cụ thể của cái clip. Thì đầu tiên chúng ta khi sử dụng Stable Diffusion về mặt cơ bản chúng ta đều đã biết là LoRa nó là cái gì. Đó là một cái dạng mini model, mini database giúp cho cái quá trình mà tạo hình của bạn nó theo đúng cái mong muốn của bạn nhiều hơn. Hay nói một cách khác, đây là một cái dạng dữ liệu bổ sung cái phong cách thiết kế, cái phong cách tạo hình của bạn vào trong cái quá trình tạo ra hình ảnh từ Stable Diffusion. Thì cơ bản là như thế. Cái thứ hai là tại vì sao mà clip này nói về cái câu chuyện là training ở trên SIAD. Thì train LoRa thì hiện nay chúng ta có nhiều cách để chúng ta train. Chúng ta có thể train ở trên máy tính cá nhân của chúng ta có thể train bằng Colab. Thì hôm nay mình làm thêm cái nền tảng là train bằng SIAD nữa để góp thêm cái công cụ cho các bạn. Đối với mình thấy là nếu như các bạn train bằng cái nền tảng SIAD thì nó có những cái ưu điểm nổi trội như sau. Thứ nhất, nó nhanh là vì cái nền tảng các bạn train thẳng ở trên web này nó thời gian chờ đợi nó nhanh hơn nhiều so với là các bạn train bằng Colab hay là trên máy tính của bạn. Đồng thời trong quá trình train thì các bạn có thể tắt máy hoặc tắt web để đi làm việc khác, chứ không nhất thiết là phải bật web hay bật máy ngồi chờ đợi như là Colab hoặc là train ở trên máy tính. Cái thứ hai là nó rẻ. Mình nói ở đây là rẻ dựa trên cái cơ sở là cái xác suất, cái yếu tố thứ ba là xác suất thành công của nó cao. Tại vì chi phí để train được LoRa trên SIAD này thì đâu đó khoảng tầm một ly cà phê Starbucks không đến, khoảng một ly rưỡi ly cà phê 2 lần thì ok. Nên mình suy diễn như thế cho các bạn xem. Cuối mình sẽ show cái chi phí các bạn xem. Và nó dễ dàng, nó thành công, tức là các bạn rất là nhanh. Nếu như database các bạn xử lý tốt thì khả năng thành công rất là cao. Thì đó, thì cái mình nói rõ này nha, cái rẻ này dựa trên cái xác suất thành công chứ không hẳn là về cái giá thành thực sự của nó rẻ nha. Về cái thao tác train thì trước khi mà các bạn train thì chúng ta sẽ cần phải làm hai việc. Việc thứ nhất là các bạn sẽ sửa soạn cái dữ liệu để các bạn train nó đâu đó khoảng tầm 30 đến 100 hình về một cái chủ đề các bạn muốn train, và các cái hình đó các bạn xử lý ở cái dạng là crop thành 1024 x 1024. Ở đây thì mình có ví dụ một cái database mình sẽ làm cho các bạn xem. Đó là cái database về cái phòng khách này, và mình đã có sửa soạn ra sẵn một cái thư mục là 1024 x 1024 khoảng 100 hình. Đó là cái việc sửa soạn thứ nhất. Cái sửa soạn thứ hai đó là nếu như trong quá trình các bạn lựa hình thì các bạn còn nhiều hình các bạn không có lựa vào trong cái thư mục này, các bạn còn nhiều hình ở bên ngoài, thì các bạn có thể để nó trở thành một cái dạng là database bổ sung thêm. Thì những cái hình mà các bạn không lựa, và kể cả những cái hình mà các bạn nguyên gốc các bạn chưa crop, các bạn cũng có thể là để ở bên ngoài này để trở thành một cái database bổ sung thêm, và chúng ta xử lý nó ở trong cái quá trình train. Đó là hai cái cần chuẩn bị nha. Về cái thao tác train LoRa đối với trên SIAD thì nó đi qua khoảng 5 step như sau, 5 bước như sau. Rồi, bước 1 thì chúng ta sẽ đi tạo cái dataset và chọn cái thể loại là Realtic Character. Thì cách thao tác cụ thể sẽ như thế này. Các bạn vào trong cái trang chủ SIAD, và tất nhiên là các bạn đã phải đăng nhập rồi, và các bạn vào trong cái mục train.
Chúng ta vào trong cái menu train này và chúng ta sẽ chọn là Create Dataset. Ở đây thì các cái LoRa mà mình up lên chia sẻ các bạn trên SIAD thì mình đều train ở trên nền tảng này hết. Các bạn thấy là database của những lần train trước nó có ở đây. Ở đây chúng ta sẽ tạo create cái dataset mới. Mình sẽ đặt tên cho nó, ví dụ như là mình đặt tên cho nó là Wabi Sabi Living Room 02. Sở dĩ mình đặt 02 tại vì trước đó mình đã train một phiên bản 01 rồi. Và ở trong cái phần category này thì nó có 3 cái thể loại chúng ta lựa chọn. Thì ở trong trường hợp này chúng ta sẽ chọn là Reality và chúng ta sẽ chọn là Create Dataset. Sau khi các bạn đã create dataset xong, đó là xong cái bước số 1 xong, thì bước số 2 chúng ta sẽ đi vào, chúng ta upload cái image để train lên đây. Và ngoài ra chúng ta có thể upload thêm những cái hình mà ban nãy mình nói các bạn là dữ liệu tham khảo thêm. Thì đây là một cái chế độ mà nó khá là mới so cái chế độ train của LoRa của SIAD đã nâng cấp mấy tháng gần đây, ở nâng cấp lên một chút so với trước để giúp cho các bạn train nó tốt hơn. Chúng ta vào trong cái phần edit dataset chúng ta vừa mới tạo ra. Đối với lại những cái hình ảnh mà mọi người muốn up lên để train thì nó gọi là training dataset, thì chúng ta sẽ bấm vào đây và chúng ta sẽ tìm đến cái thư mục. Ở trong cái thư mục 1024 1024 chúng ta đã xử lý, chúng ta crop lại rồi thì chúng ta sẽ chọn những cái hình này và chúng ta sẽ upload lên. Thì tối đa chúng ta có thể là upload được 100 hình cho một lần train. Như vậy thì chúng ta cũng chỉ lựa đâu đó, lấy đâu đó khoảng tầm 100 hình thôi. Và chúng ta sẽ bấm open để chờ nó load lên nha. Và tổng số lượng hình thực sự nó sẽ có ở trên này. Như vậy thì hiện nay đang là một maximum được 100 hình. Nhưng mình lỡ tay thì mình up lên tới là 116 hình. Thì như vậy thì mình có thể xóa bớt đi là 16 bức hình ở trong cái quá trình đó, đảm bảo là tối đa là 100 thôi nha. Nếu như các bạn có ít hình hơn thì các bạn có thể là train ở cái số lượng là nó ít hơn, chứ không nhất thiết là phải đủ 100 hình. Nhưng mà đây thì mình muốn minh họa cho các bạn là maximum thì chúng ta có thể lấy hết được toàn bộ cái giới hạn của nó cho phép nha. Sau khi mà tuyển lựa xong, bỏ bớt đi một số hình xong thì chúng ta còn đảm bảo là tối đa 100 hình. Sau đó thì đến cái phần mà upload những cái hình mà chúng ta tham khảo vào. Ví dụ như là cái dataset này của chúng ta thì khi chúng ta soạn ra có rất là nhiều hình. Bây giờ chúng ta bỏ bớt đi rồi, vì chúng ta muốn tham khảo nhiều hơn thì chúng ta sẽ thể up lên lại. Ví dụ như trong này nó có tất cả là mấy trăm hình đó. Thì ở trong cái phần regular dataset này thì nó không có giới hạn, các bạn up lên bao nhiêu đó thì tùy các bạn. Cái regular dataset này thì trong quá trình mà training data ở bên này, nếu như những chi tiết này kia nó có thể là đối chiếu lấy thêm ở bên regular dataset nữa. Tất nhiên khi các bạn mà sử dụng regular dataset nhiều thì cái quá trình train của bạn nó sẽ tốt hơn một chút, nhưng mà cái thời gian train nó sẽ lâu hơn một chút. Thì đây là một cái tính năng mà mới update của SIAD Training LoRa nha. Sau khi chúng ta upload hai cái đó lên xong thì chúng ta chờ một chút và chúng ta đi vào trong cái step số 3, chờ một chút để cho hệ thống nó xử lý những cái hình của chúng ta. Thì trong cái phần số 3 chúng ta đi vào cái chỉnh đầu tiên, cái thông số tinh chỉnh đầu tiên đó là Tag Setting. Tag Setting của SIAD nó hoạt động trên cơ chế như sau. Từ cái cơ sở dữ liệu ảnh của bạn nó sẽ list ra khoảng mấy chục đến khoảng 100 cái tag tự động. Và nếu như các bạn muốn là những cái nào mà được train từ LoRa ra và fix luôn theo cái LoRa như thế thì chúng ta sẽ remove nó khỏi cái hệ thống. Và những cái tag còn giữ lại thì đó là những cái tag mà các bạn không muốn học từ cái dữ liệu ảnh của bạn, hoặc là đó là những cái dữ liệu các bạn muốn thay đổi nó trong quá trình của bạn tạo hình thì các bạn sẽ để giữ lại. Ngoài những cái tag tự động ra thì các bạn có thể là thêm những cái tag của bạn vào, gọi là những cái tag mà nó sẽ bổ sung cho cái mục remain tag này. Thì cách làm nó sẽ như sau. Chúng ta lại vào trong cái dataset của chúng ta và mọi người sau khi upload xong thì chờ khoảng 2 đến 3 phút cho nó xử lý xong những cái hình mà upload lên. Thì mọi người sẽ bấm vào cái mục là Tag Setting và chờ nó xử lý ra những cái tag tự động nó nằm ở đây nha. Từ cơ sở dữ liệu hình ảnh của chúng ta thì hệ thống SIAD sẽ tạo ra hệ thống tag như thế này. Thì như ban nãy mình có nói các bạn,
những cái tác mà chúng ta giữ lại trong này thì đó là những cái tác mà chúng ta sẽ thay đổi trong quá trình chúng ta tạo hình, hay còn gọi nói một cách dễ hiểu hơn nữa là những cái tác này đây là những cái mà nó sẽ không học từ cái LoRa của chúng ta. Vậy ở trong cái này thì thứ nhất là mình mong muốn là mình sẽ học cái này, cho nên là mình sẽ remove cái tác này ra khỏi cái hệ thống. Ngoài ra ví dụ như là mình muốn là có những cái cửa style như thế này, rồi cái sàn gỗ, những cái sofa và những cái chi tiết khác. Ví dụ mình muốn học từ mình muốn train từ cái dữ liệu của mình thì mình sẽ để liệt kê và mình sẽ remove nó ra luôn một lần nha. Thì từ trên xuống dưới mình dự định là mình sẽ train những cái task này, tức là đây là những chi tiết mình muốn là tập trung vào việc có ở trong cái LoRa lần này, cửa, rồi code, rồi sàn gỗ, wooden floor và một số chi tiết khác nữa. Thì mỗi lần nếu như các bạn theo dõi thử LoRa của mình tạo ra nó còn thiếu đủ cái gì thì mọi người trong cái lần train sau thì mọi người theo remove thêm hoặc là add thêm vào. Và đối với những cái mình muốn train thì mình sẽ remove nó ra bằng cách mình bấm vào lúc này, và sau cùng là chúng ta bấm save. Đó là xong cái xử lý xong cái phần task nha mọi người. Đến cái phần step 4 thì nó là advanced config, hay còn gọi là những cái thông số chúng ta điều chỉnh ở trong quá trình ta train. Thì nó có nhiều cái thông số ở trong cái bảng advanced config này, nhưng mà mình có tóm tắt lại ba cái thông số mà chúng ta cần lưu ý. Cái thứ nhất là cái epoch, là cái số vòng mà nó sẽ học nó train dựa trên cái data của chúng ta, tức là nó train ví dụ như có 100 hình thì train từ học từ hình số 1 đến hình số 100 thì nó gọi là một vòng. Như vậy thì một vòng nó gọi là một epoch. Thì chúng ta muốn là học quay vòng 10 lần thì nó sẽ học kỹ hơn. Thì thực ra con số 10 là con số maximum cho SIAD cho chúng ta, cho nên là mọi người để là 10 luôn nha. Đối với repeat, tức là cái số lần mà nó học đi học lại trên một cái bức hình của mọi người, thì repeat này nó có 3 cái mức. Nếu như mọi người train hình anime hoặc hình thì 7, 15, hình portrait thì 20, 30. Còn chúng ta train realistic thì 30, 100. Thì tùy theo cái style mọi người muốn train. Như style Wabi Sabi này thì về mặt chi tiết nó cũng đơn giản, cho nên để tiết kiệm thời gian thì mình cũng sẽ để ở cái repeat khoảng tầm 30 cho đến 40 thôi. Còn nếu như mọi người train những cái mà style nó phức tạp hơn, ví dụ như là classical, nhiều chi tiết gợi chỉ này kia hơn, thì mọi người có thể để repeat này nó cao lên và thời gian train nó sẽ lâu hơn. Network D với Network Alpha thì hai cái chỉ số này mình khuyến cáo mọi người để 128 luôn. Thì như vậy thì cái dung lượng của LoRa mọi người nó sẽ cao lên, nó khoảng tầm 130 cho đến 140 mê cho một cái LoRa, và trong đó nó sẽ chứa nhiều thông tin cho mọi người hơn. Đó là ba cái thông số mình lưu ý quan trọng thôi. Còn lại những thông số khác mọi người thì để giữ nguyên, và bây giờ mình sẽ setting cho mọi người xem ha. Vào trong cái phần advanced config này thì việc đầu tiên chúng ta sẽ bấm là setting on off, thì chúng ta sẽ on cái setting lên để chúng ta tác động được vào bên dưới. Cái max train epoch như mình nói ban nãy thì maximum nó cho chúng ta là 10 đây, thì chúng ta để cho 10 nha. Rồi cái bên dưới là cái repeat, thì thực ra cái repeat này thì mọi người cũng không cần để cao quá lên tới 100 đâu. Ở đây thì mình ban nãy mình có nói mọi người mình để khoảng 40 ha, 40 thì thời gian nó sẽ nhanh hơn cho mọi người. Trong cái phần mà learning rate rồi UNet learning rate này, cái chỉ số là 0.001, rồi test encode learning rate rồi này kia là 0.001. Thì cái chỗ này mọi người thì để nguyên cũng được, còn nếu như mọi người không muốn để nguyên thì mọi người cũng có thể là chỉnh cái con số này xuống một nửa là 0.005. Cái con này mọi người cũng để cho nó là 0.0005, 5 mũ trừ 5 đó mọi người. Xin lỗi mọi người một chút nhé. Mọi người chỉ cần giảm con số này thôi, mọi người để lại con số này là 1 mũ trừ 4 là 0.001. Ở bên dưới cái learning rate scheduler này thì mọi người để cosine with result nó mặc định thì cũng được, mặc định của nó thì cũng được. Hoặc là mọi người có thể để ở cosine thôi, hoặc là constant thôi cũng được. Một trong cái này ở đây thì mình để mặc định cho mọi người dễ hiểu nha, đỡ mất công. Cái này thì nó cũng không quá ảnh hưởng nhiều trong cái việc mà mọi người training về LoRa cho kiến trúc với cho nội thất đâu.
Optimizer thì trong này nó có nhiều thứ, thì chúng ta chọn luôn cái mặc định của nó là Adam W. Thì cái đầu tiên này là cái thông dụng nhất và mình thấy là cái xác suất thành công nó cũng cao nhất so với việc là mọi người chọn những cái mới hơn ở bên dưới này. Có thời gian để mọi người trải nghiệm và theo dõi thì cho mình biết thêm cái thông tin nhé. Network Dim và Network Alpha thì ban nãy mình có nói mọi người đó, thì mọi người sẽ đẩy lên tới 128 thay cho con số 32 đây. Nếu như mọi người để 32 thì cái LoRa mọi người tạo ra nó cũng gì đó đâu đó loanh quanh tầm 32 36 mê. Tất nhiên là cái phần chi tiết về độ nét nó cũng không cao lắm. Về cái order setting, về cái resolution thì trong cái hệ thống mà chọn sẵn của SEAT thì hiện nay nó cho cao nhất là 768 x 768 ở đây. Thì đây là một cái sự nâng cấp cũng khá là mới đó, thì vì mấy tháng trước thì nó chỉ cho cao nhất là có 768 x 52 thôi, bây giờ 768 x 768. Nhưng mà cái hình của chúng ta là 1024 x 1024, cho nên là khi mà mọi người mà muốn là training ở cái tỷ lệ nó to hơn 768 x 768 thì mọi người có thể đẩy cái ông này lên, kích hoạt chế độ này lên. Khi mọi người kích hoạt cái chế độ này lên thì mọi người có thể thấy là cái resolution mà mặc định này mọi người sẽ không kích hoạt được nữa. Sở dĩ là 1024 x 1024 thì vì hiện nay là các cái nền tảng train LoRa thì hỗ trợ tốt nhất là đến 1024 rồi, nhưng mà cao hơn nữa thì căng lắm, không có nha mọi người. Thì khi mọi người chỉnh đến đây rồi thì chúng ta sẽ có là min bucket resolution và max bucket resolution. Về cái hình chúng ta thì nó ở 1024 x 1024 hết, thì mọi người có thể để 1024 x 1024 hết ở đây. Đây. Tất nhiên là cái số này nó sẽ nhỏ hơn cái số này một chút, nếu không thì mọi người có thể là bắt buộc, tại vì min là max mà, mọi người có thể là để 768 1024 cũng được. Max của chúng ta là 1024 như thế này, 768 thì chất lượng của mọi người sẽ cao lên. Còn những cái chỉ số ở bên dưới này thì mọi người có thể là để giữ nguyên cho mặc định như thế này, clip skip rồi tất cả chỉ số này chúng ta không cần quan tâm thêm. Và sau đó thì mọi người bấm save. Save xong rồi thì chúng ta đã xong cái bước số 4 rồi đó mọi người. Đây. Bước số 5 là chúng ta sẽ save dataset và bắt đầu train. Thì trong cái bước này có lưu ý về cái choose model base một chút. Thì cái thao tác đó là như thế này, chúng ta sau khi chỉnh xong chúng ta save dataset. Tại vì nếu như chúng ta không có bấm train lần này, chúng ta train sau này chúng ta mới train đó, thì sau này mọi người vào nó sẽ có sẵn ở đây mà không cần phải chỉnh gì thêm nữa. Ở đây chúng ta sẽ bấm là start training. Trong start training thì bắt đầu chúng ta sẽ đặt tên cho nó. Ví dụ như ở đây mình đặt tên là Wabi Sabi Living Room 02. Đối với lại tên train style thì train type thì mình sẽ chọn là Stable Diffusion, chứ không, đây là không phải là LoRa, mình không muốn train trên cái SDXL nhé. Còn nếu như mà các bạn muốn train cho SDXL thì các bạn sẽ chọn vào đây, mình chọn train cho SD bình thường chứ không phải XL. Về cái base model này thì cái base model này á thì nó có một cái là đối tùy theo cái dữ liệu ảnh của mọi người đưa vào như thế nào thì nó sẽ lựa chọn cho mọi người cái database nó tạm gọi là nó tự tìm cho mọi người một cái database nó khá là phù hợp với Orosium hay là Anything V4. Nhưng mà mọi người nếu không muốn chọn những cái này thì mọi người sẽ chọn sang cái mọi người muốn dùng. Ví dụ như mình muốn train dựa trên cái database là Realistic Vision V51 thì mình sẽ chọn Realistic Vision V51. Và như vậy thì lúc này nếu để train cái database như thế này thì mình sẽ tốn đâu đó khoảng tầm, nó sẽ tính luôn cho chúng ta biết là chúng ta sẽ tốn đâu đó khoảng tầm 2858 stamina, tức là cái điểm set tím và set vàng ở trên cái đơn vị tính của SEAT. Và chúng ta bấm confirm nha. Rồi, và sau khi mà chúng ta bấm confirm xong thì chúng ta sẽ được đưa vào trong cái train, cái giao diện train. Còn ở đây thì dạo gần đây nó nâng cấp thêm chế độ là VIP nữa, cho nên là chúng ta sẽ ra thêm cái chế độ là dụ dỗ chúng ta activate VIP đi. Thì tạm thời chúng ta cancel cái ông này nha. Nhỏ tiếng nghe Khánh. Thì sau khi mà chúng ta bấm training thì nó có cái chế độ là training task in incur. Và với cái chế độ mà training như thế này thì mọi người sẽ thấy là cái quá trình training nó sẽ khởi tạo
rất là nhanh. Ví dụ như bắt đầu trong quá trình chờ đợi như này đến lượt chúng ta được train á, thì bắt đầu cái số phần trăm này nó sẽ nhảy và mọi người chờ đợi một lúc và nó sẽ train đến 100%, nó sẽ dừng. Thì ở đây bắt đầu cái data của mình đã được train ở đây, ví dụ đang 0% như thế này, bắt đầu mình train tới. Và trong quá trình nó train như thế này thì mọi người có thể là tắt cái tab này đi hoặc là tắt máy mọi người đi cũng được, vì bây giờ trên hệ thống nó làm chứ nó không liên quan đến chúng ta nữa. Thì sau khi mọi người train xong một cái data thì mọi người có cái LoRa thì mọi người sẽ tiến hành public cái LoRa ra hoặc là download về. Thì để đỡ tiết kiệm thời gian cho mọi người thì mình mở sẵn cái trang. Ở đây mọi người sẽ quay lại cái phần train và mọi người sẽ quay lại cái phần LoRa đây. Thì đối với những cái LoRa mà mình đã tạo ra rồi thì nó sẽ được lưu ở trong cái mục LoRa đây. Ví dụ như ở đây mình có một cái LoRa mình up train xong nhưng mình chưa có public, thì cái thủ tục mọi người muốn public một cái LoRa là sẽ bao gồm, thứ nhất là mình có nói mọi người đó là chúng ta sẽ phải là mô tả khai báo các thông tin của LoRa đó, đồng thời chúng ta sẽ dùng cái LoRa đó chúng ta tạo một cái hình và upscale cái hình nó lên, và từ cái hình upscale đó mọi người có thể chọn thành cái hình đại diện tiêu biểu cho cái LoRa của chúng ta, và cuối cùng chúng ta bấm vào public và hoặc là chúng ta download về để chúng ta sử dụng. Ví dụ như là trong cái phần LoRa này của mình, nếu như mọi người chọn là public thì mọi người sẽ khai báo mô tả những cái LoRa, ví dụ như LoRa đó là tên là gì, rồi thuộc về cái tag nào, rồi có cho phép mọi người dùng download cái LoRa này về của các bạn về hay không, thì chúng ta sẽ khai báo vào đây. Đối với cover thì nó sẽ chỉ nhận những cái hình mà tạo ra từ cái LoRa này và upscale lên, chúng ta bấm next. Thì sau khi bấm next xong mọi người khai báo thêm một số cái mô tả nữa, trigger word nếu có, và mọi người có thể là public. Thì sau khi public rồi á, thì một cái LoRa mọi người đã public rồi thì mọi người có thể là vào đây và mọi người có thể là chọn, nếu như mọi người muốn download về trên cái phiên bản máy tính của mọi người dùng thì mọi người thì bấm download ở đây. Còn mọi người muốn public cho tất cả cộng đồng cùng dùng thì mọi người có thể bấm public vào đó, thì xong cái thủ tục mà public một cái LoRa. Và cái nội dung cuối cùng mình muốn trao đổi với mọi người trong cái clip này đó là fix and fine tune, tức là chúng ta sẽ chỉnh sửa, theo dõi và chỉnh sửa. Thì một cái LoRa mà mọi người tạo ra xong rồi thì mọi người phải muốn biết được cái sức mạnh của nó tới đâu thì mọi người cũng phải tiến hành là tạo rất là nhiều hình ảnh trên nhiều cái sketch khác nhau trên LoRa đó. Mọi người theo dõi thử xem là những cái đồ vật dụng, những cái chi tiết, những cái vật liệu ở trong cái hình ảnh tạo ra nó có thực sự ăn khớp với lại cái thông tin mà mọi người đưa vào hay không, tức là những hình ảnh đưa vào train hay không. Nếu như nó ăn khớp nhiều như thế này thì có nghĩa là mọi người đã training thành công. Còn nếu như mà nó chưa ăn khớp lắm thì mọi người sẽ quay ngược trở lại, mọi người kiểm tra lại cái thư viện hình ảnh của mọi người dùng để train, mọi người có thể thêm vào hoặc bỏ ra bớt những hình ảnh mà nó không cùng cái style, hoặc là nó làm cho cái LoRa của mọi người nó bị nhòe nhòe đi, chẳng hạn như thế. Đồng thời hoặc là mọi người có thể thêm thắt những cái tag ở trong cái phần mà tag setting này cho nó kỹ hơn, thì từ đó thì mọi người train lại thì sẽ có cái LoRa tốt hơn. Hoặc là chi tiết nó học chưa kỹ lắm thì mọi người có thể tăng cái chỉ số repeat lên, ví dụ như ban nãy mình để 40 và chưa tốt lắm thì mình có thể lên là 60, 80, thậm chí là 100 cho những lần train kế tiếp. Thì đó là những cái mà mình mô tả cho mọi người về các bước chúng ta có thể train được LoRa ở trên SEARC như thế nào nha. Còn bây giờ thì xin phép cái clip của mình kết thúc ở đây. Hy vọng là mọi người có những cái LoRa tốt và đẹp để có thể là chia sẻ cùng với cộng đồng và giúp cho chúng ta có nhiều cái LoRa đẹp hơn để có thể sử dụng. Nếu như các bạn thấy clip của mình có hay và hấp dẫn và phù hợp với lại cái nghiên cứu của các bạn thì các bạn cho mình một like, share hay là comment và góp ý trong những cái nội dung của clip nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái clip chia sẻ sau.